Khởi tố nhóm sản xuất 2.900 tấn giá đỗ ngâm hóa chất 6 benzylaminorerin. Phòng Cảnh sát Kinh tế, Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố 4 chủ cơ sở dùng chất cấm sản xuất giá đỗ nhưng dán mác vì sức khỏe người tiêu dùng. Công an xác định nhóm này đã bán ra thị trường khoảng 2.900 tấn giá đỗ có ngâm hóa chất 6 benzylaminorerin. Đây là hóa chất không thuộc danh mục được phép sử dụng trong sản xuất thực phẩm và danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng tại Việt Nam. Qua nắm nguồn tin từ mạng xã hội, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện nhóm hội giá đỗ Việt Nam và hội làm giá đỗ có những dấu hiệu vi phạm quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm. Sau thời gian theo dõi, lực lượng công an đã bất ngờ kiểm tra 6 cơ sở sản xuất giá đỗ gồm 2 cơ sở của ông Lâm Văn Đạo, 34 tuổi, trú ở Buôn Cô Tam, xã Ia Tu, 2 cơ sở của ông Vũ Duy Tư, 33 tuổi, trú tại tổ dân phố 8, phường Tân Hòa, một cơ sở của ông Nguyễn Văn Quynh, 49 tuổi, trú tại tổ dân phố 6, phường Tân Hòa, một cơ sở của ông Nguyễn Văn Hảo, 36 tuổi, trú tại tổ dân phố 1, phường Tân Hòa, phát hiện trong quá trình sản xuất giá đỗ, ngoài việc sử dụng các nguyên liệu như hạt đỗ xanh, vôi cục, nước giếng, các công nhân còn sử dụng thêm nước kẹo không màu để tăng trọng lượng và có hình thức đẹp cho giá đỗ. Quá trình kiểm tra, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện, thu giữ hơn 20.300 kg giá đỗ mà nhóm này đã ngâm cùng nước kẹo. Sau khi giám định, nước kẹo mà chủ các cơ sở dùng để làm phụ gia trong sản xuất giá đỗ là hoạt chất 6 benzylaminorerin. Đây là hóa chất không thuộc danh mục được phép sử dụng trong sản xuất thực phẩm và danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng tại Việt Nam. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trong năm 2024, nhóm này đã bán ra thị trường khoảng 2.900 tấn giá đỗ có ngâm hóa chất, trung bình mỗi ngày khoảng từ 8 đến 10 tấn. Riêng có một cơ sở sản xuất còn ký hợp đồng bán cho một siêu thị từ 350 đến 400 kg giá đỗ trên ngày. Trên bao bì giá đỗ này, các đối tượng dán nhãn mác vì sức khỏe của mọi người, không hóa chất, không chất kích thích, không chất bảo quản. Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế, Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam 4 bị can là Lâm Văn Đạo, Vũ Duy Tư, Nguyễn Văn Quynh, Nguyễn Văn Hảo về hành vi vi phạm quy định về an toàn thực phẩm, đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.